Đây là cái xăm xe của nhà đại gia không thiếu gì tiền nhá. Hiện tại đây một miếng mới vá này. Hai cái miếng này là vá từ trước rồi tôi không biết. Hiện tại thử nước là cái này nó còn thủng thêm 2 lỗ nữa mà vẫn yêu cầu vá nhá. Cái lốp này bảo thay bao nhiêu lần không thay mà đến cả chỉ luôn này. Nhà đại gia đấy nhá, không thiếu gì tiền.